bắt đầu. Là gì? Cái bài bằng giấy. Đây, cái bài của mình mới làm xong nè các bạn. Đây đẹp không? Của Vinh mình chưa làm xong nghe. Đây là em mình. Đây. Quá xịn sò nha các bạn. Thì quá đẹp luôn. Rồi coi. Đây. Cái bài của em mình nè. Đây. Bài của mình là xịn sò nhất trong đời á. Đây nè. Nè. Rồi mình sẽ review với các bạn. Là bye bye nha. Bye bye sư tôm lò nha. Các bạn nhìn theo và làm nha. Hay các bạn làm lấy giấy ra làm liền nha. Các bạn phải làm liền. Đấy, ngày mai qua Dũng Sumo thấy mình làm đó nghe. Hả? Có anh Dũng Sumo nữa. Anh Dũng Sumo á. Có đăng ký kênh của mình. Dạ. Cái anh Dũng sẽ thấy mình bye bye. Rồi là bye bye. Rồi sao mà anh Dũng làm xong làm heo á. Đây là em mình nè. Em mình là tên Phúc Vinh nha. Đây. Nè bye bye của mình nè. Thấy đẹp luôn các bạn. Rồi dám miếng mình lên luôn. Qua im đi. Làm video với im chứ. Em mà. Câu hai là các bạn tôi cũng làm heo là các bạn làm bắt chước heo nha. Các bạn vừa coi các bạn vừa làm nha. Cái bài của mình làm xong rồi nè. Đây. Cái này làm rất là dễ nha các bạn. Các bạn còn lấy một cái giấy lịch giống vậy nè. Nè thấy trên đây không? Với lịch ở trên đây mới làm được nha. Wow, xong rồi nè mọi người ơi. Đây. Đó. Bye bye của mình xong rồi nè. Hai bye bye nha. Rồi. Xin chào các bạn. Mình bye bye. Qua bye bye rồi. Bye bye nè. Bye bye. Bye bye đi. Bye bye đi. Bye bye nào. Bye bye nào. Kìa ba Phú Vinh đây. Bye bye. Bye bye các bạn. Dạ bây giờ